con ưng thằng Mô cũng hay đó con. Thằng Mô đó, nó hiền khô à con. Trời sanh ra nó xấu xí, chứ nó có phải là ma quỷ gì đâu mà sợ nó. Con không có ưng ông Mô đâu. Đứa nào làm cho mày có bầu? Mày nói cho tao nghe đi. Cái con nhỏ này nó đẻ ban đêm mà sao cái dạ nó sáng còn hơn con mặt trời nữa. Con thương cha Mô con lắm. Tôi không có nuôi cái đầu con quan của thằng Mô rồi. Khóc nữa là tôi giết cha Mô mày luôn á. Con sợ mất cha Mô, con sợ cha Mô bỏ con.